Giang Tiểu Lâu trở về Niệm Tử Am. Diêu San Hô nhìn thấy Giang Tiểu Lâu trở về, đáy mắt lộ ra một tia kinh ngạc, nhưng trên mặt lại cực kỳ mừng rỡ. Tỷ bình an trở về rồi, muội vô cùng lo lắng. Đôi mắt như nai con của Diêu San Hô như có một tầng sương mù, nước mắt miễn cưỡng rơi xuống. Là muội không tốt, nếu không phải muội đòi đi dâng hương cũng không xảy ra chuyện thế này. Giang Tiểu Lâu cười gằn, nếu không phải ngươi cố ý, Tường Trạch Vũ sao lại tìm đến đây? Lý Hương Lan luôn tìm cách nhục mạ nàng, nhưng Giang Tiểu Lâu lại không để tâm đến, khiến Lý Hương Lan giận sôi máu, trên mặt hiện lên nụ cười xấu xa. Tối đó, Diêu San Hô muốn ăn khuya, Giang Tiểu Lâu đi vào hoa viên, một bóng người lập tức kéo nàng vào trong bóng đêm. Cả người nàng ngã nhào xuống đất, một luồng khí xa lạ ghê tởm táp vào mặt, tiếng nam nhân cười gằn. Sau phút kinh hoàng, Giang Tiểu Lâu tỉnh táo lại, ngươi không biết dung mạo ta còn xấu hơn quỷ sao? Người nọ cười gằn, ngươi thông minh như vậy sao lại không hiểu được, nếu không có người bỏ tiền nhờ ta giải quyết, sao ta lại chạm vào một con quỷ xấu xí như ngươi? Một luồng ánh sáng lạnh trong tay áo Giang Tiểu Lâu rơi xuống, thân thể này không có lực công kích, chủy thủ chính là vật phòng thân tốt nhất. Ngay khi lưỡi đao sắp cắm vào hông hắn lại bị người dùng đá đập vào đầu. Một đôi tay lạnh lẽo mạnh mẽ kéo lấy Giang Tiểu Lâu. Ly Tuyết Ngưng sắc mặt tái nhợt, không chút hồng hào, âm thanh của nàng như con diều rách nát, ho sặc sụa như muốn tắc thở. Những người kia không đơn giản, muội phải cẩn thận. Giang Tiểu Lâu lại cười, khi ta đắc ý, tỷ không chịu dệt hoa trên gấm, bây giờ ta thảm như vậy, tỷ lại như người đưa than sưởi ấm trong ngày tuyết rơi. Ly Tuyết Ngưng không hiểu sao Giang Tiểu Lâu có thể bình tĩnh như thế. Khi nhìn thấy chùy thủ trong tay áo, nàng mới thở phào nhẹ nhõm, xem ra là ta nhiều chuyện rồi. Đúng, tỷ nhiều chuyện, nếu để Lý Hương Lan biết tỷ cứu ta, tỷ sẽ vì vậy mà gặp phải bất hạnh. Ly Tuyết Ngưng mí môi, nhưng nếu vì sợ hãi mà không cứu muội, vậy thì ta sống cũng không có ý nghĩa. Nụ cười yếu ớt của nàng khiến Giang Tiểu Lâu cảm thấy ấm áp. Muội nên nhanh chóng nghĩ cách rời đi, Ly Tuyết Ngưng không yên tâm nhắc nhở. Không, ta sẽ không đi. Giang Tiểu Lâu âm thanh kiên định, cơ hội ngàn năm có một sắp đến, sao nàng nỡ bỏ đi? Dưới ánh trăng trên mặt đầy vết ban đỏ, cũng không ngăn được thần thái nơi đáy mắt. Ly Tuyết Ngưng sừng sốt, người khác đều nói gương mặt nàng bị hủy, không có chút quyến rũ nào, đúng là quá nông cạn. Nữ nhân này, mỗi lời nói cử chỉ, không gì không lộ ra sự xinh đẹp từ trong xương tủy. Diêu San Hô đang tình tứ đánh cờ với Phương Hạc, Giang Tiểu Lâu lại đứng ở cửa như một nô tỳ. Chẳng qua Diêu San Hô muốn để cho mọi người thấy, Đào Yêu bây giờ chỉ là hạ nhân của nàng mà thôi. Hai người xuống lầu nhìn thấy Kim Ngọc đang cười khanh khách tiếp đón vệ công công, hóa ra hắn đến cầu tranh cho quyền đốc công. Diêu San Hô sững sờ, công công, không lẽ là thái giám trong cung? Giang Tiểu Lâu thở phào nhẹ nhõm, ở Quốc Sắc Thiên Hương nhẫn nhịn lâu như vậy, cuối cùng cũng chờ đến ngày này. Quyền đốc công Quyền Hải đã theo hầu đương kim hoàng thượng từ khi còn là thái tử, 2 lần có công cứu giá. Bệ hạ đăng cơ, giao cho hắn quyền giám sát Thiên Sách Quân, bảo vệ hoàng thành. Quyền Hải là người cực kỳ khôn khéo tài giỏi, rất được hoàng đế trọng dụng. Quyền đốc công thích học đòi văn vẻ, nhìn thấy danh họa thì tất nhiên phải đề chữ lên đó. Những bức tranh hiếm có trong thành, chưa có bức nào không bị hắn đề tên. Nghe nói Quốc Sắc Thiên Hương có một danh kỹ tài năng khuynh thành, vẽ tranh hoa lan xuất thần nhập hóa. Dĩ nhiên hắn sẽ đến cửa đòi tranh, Kim Ngọc phải chuẩn bị tinh thần ứng phó. Diêu San Hô không kìm được hưng phấn, muốn bàn bạc với Kim Ngọc, nhìn bước chân nhẹ nhàng của đối phương, khóe môi Giang Tiểu Lâu hơi vểnh lên. Diêu San Hô tươi cười như hoa, tay Đào Yêu vô ý bị thương, không thể vẽ tranh được nữa, hoa lan ta vẽ còn đẹp hơn cả nàng. Kim Ngọc hơi bất ngờ, thay mận đổi đao, quả thật là diệu kế. Diêu San Hô cần danh, Kim Ngọc cần tài phú, hai người bí mật bàn bạc nửa canh giờ, Diêu San Hô mới quay về Vãn Nguyệt Lâu. Nàng ta cùng Bách Hợp ăn ý diễn tiết mục, vì muốn giữ lại Giang Tiểu Lâu mà bị Kim Ngọc đánh. Bách Hợp lại hiến kế, muốn Giang Tiểu Lâu vẽ tranh giúp Diêu San Hô để báo đáp ân tình bao ngày qua bảo hộ. Diêu San Hô ngoài miệng từ chối, nhưng từng câu từng chữ đều đang ám thị Giang Tiểu Lâu chủ động đứng ra giúp nàng, thật là giàu hoạt. Giang Tiểu Lâu suy nghĩ một lát mới chậm chậm nói, Bách Hợp nói đúng, nhờ có muội chăm sóc, ta mới được lưu lại Quốc Sắc Thiên Hương. Diêu San Hô lắp bắp, khuôn mặt khóc thấy mà thương. Nhưng sao muội lại có thể đoạt đi thanh danh của tỷ tỷ? Trong lòng Diêu San Hô vui mừng, bên ngoài lại ra sức từ chối, cuối cùng cũng miễn cưỡng đồng ý. Giang Tiểu Lâu nhốt mình trong phòng suốt 3 ngày. Sau 3 ngày, nàng mời Kim Ngọc và Diêu San Hô đến thưởng thức. Đây là một bức họa hoa lan rất lớn, bút pháp tiêu sái phong lưu, ý cảnh thâm thúy, mang theo mùi lan ngào ngạt, khiến lòng người say mê.
Toàn bộ quá trình Lữ Mama đều tự mình canh gác, không cho Giang Tiểu Lâu tiếp xúc với bất kỳ ai, cơm canh đều được tra xét cẩn thận. Đây là chỗ thông minh của Kim Ngọc, nàng sợ Giang Tiểu Lâu giở trò. Kim Ngọc tuyên bố với bên ngoài là tay của Đào Yêu bất ngờ bị thương, tranh hoa lan là Diêu San hô vẽ. Ai cũng tranh nhau đến thưởng thức, khen không ngớt lời. Bút pháp của bức hoa lan này, kỹ xảo và ý cảnh đều cao hơn một bậc so với bức tranh của Dương các lão, đúng là trò giỏi hơn thầy. Tranh rất nhanh được đưa đến phủ quốc công, Quyền Hải hết sức hài lòng, treo ở thư phòng ngày đêm thưởng thức. Không chỉ như vậy, hắn còn mời giới quyền quý và văn nhân kinh thành đến phủ, cử hành một buổi tiệc thưởng lan. Khi tin tức truyền tới quốc sắc thiên hương, Diêu San hô vui mừng quá đỗi, giấc mơ đổi vận của nàng sắp tới. Bắt đầu từ hôm nay, nàng sẽ danh chấn kinh thành, nổi hơn Đào Yêu gấp trăm gấp vạn. Vì biểu hiện sự cảm kích, Diêu San hô đặc biệt chuẩn bị một bàn tiệc mời Giang Tiểu Lâu. Giang Tiểu Lâu lại uyển chuyển từ chối, thân thể có thương tích không thể uống rượu. Tối đó, Diêu San hô sai bách hợp tặng Giang Tiểu Lâu một chiếc đai hồng mai dùng khi tới nguyệt sự. Đai hồng mai này chất liệu vô cùng quý hiếm, khiến người xem đỏ mắt ghen tị. Dĩ nhiên, Giang Tiểu Lâu sẽ không sử dụng nó, nhưng nàng vẫn giặt sạch rồi đem phơi trong sân mỗi ngày, đồng thời treo ở nơi rất dễ thấy, như là cố ý khoe khoang. Không lâu sau đó, tấm đai đột nhiên biến mất. Đồ tốt như vậy bị người ta đánh cắp. Giang Tiểu Lâu tỏ vẻ áy náy với Diêu San hô. Đối phương tuy rằng luôn miệng nói không sao, nhưng không che giấu được vẻ khó chịu. Trăm phương ngàn kế sai bách hợp ra ngoài điều tra, nhưng không thu hoạch được gì. 3 ngày hôm sau, tin Lý Hương Lan đã chết truyền đến. Nàng nằm ngửa trên giường, chết không nhắm mắt. Khi nhìn thấy đai hồng mai bên gối của Lý Hương Lan, Diêu San hô sắc mặt đại biến, giả vờ khóc tang để che giấu sự thất thố. Giang Tiểu Lâu ẩn mình trong bóng tối, thu hết tất cả vào trong đáy mắt, khóe môi toát lên nụ cười lạnh lẽo. Kim Ngọc mặt mày chán ghét, dặn dò Lữ Mama đem thi thể chôn cất, rồi vội vã rời đi. Trên sợi đai này có thoa thêm chất dịch của Trúc Nam Thiên, ai mang nó trên người, độc sẽ nhanh chóng thông qua da thâm nhập vào cơ thể. Máu chảy càng nhanh thì trúng độc càng nhanh, lúc nghiêm trọng sẽ xảy ra co giật, hô hấp suy kiệt mà chết. Vương đại phu nhỏ giọng giải thích. Qua cầu rút ván, Diêu San hô nhận thứ hai, sợ là không ai dám nhận thứ nhất. Vừa họa xong bức họa kia, chớp mắt đã muốn lấy mạng nàng, còn hạ độc ở nơi người thường không bao giờ ngờ tới. Thủ đoạn có thể nói là rất độc ác. Đáy mắt Giang Tiểu Lâu hiện lên một tia sắc bén. Lý Hương Lan chẳng qua chỉ là kẻ chết thay. Vương đại phu có chút không rõ, nếu nàng ta giết cô nương, sau này lại muốn tìm người vẽ thay thì phải làm sao? Giang Tiểu Lâu cười lạnh. Rất nhiều chuyện có lần đầu không có lần thứ hai. Nếu ta luôn vẽ thay nàng ta, sẽ rất dễ bị lộ tẩy. Nàng có thể lấy lý do tay bị thương không thể vẽ, có quyền đốc công ưu ái, nàng ta cũng không phải sợ ai cả. Vương đại phu đã thay nàng chuộc thân cho Tiểu Điệp. Ta chỉ nói là thích nha đầu này, muốn nạp nàng làm tiểu thiếp, Kim Ngọc cũng không nghi ngờ. Đáng thương cho ta, danh tiếng tuổi già không thể giữ được. Giang Tiểu Lâu cười cảm tạ ông. Thế gian này vẫn có người đồng ý giúp người khác mà không cần báo đáp, giống như vị lão đại phu này. Vương đại phu vừa đi, Diêu San hô lên tới thăm dò. Giang Tiểu Lâu mỉm cười lặng lẽ nhìn nàng. Diêu San hô chột dạ, tại sao tỷ lại nhìn muội như vậy? Muội hôm nay tới là lại muốn đưa ta một sợi đai hồng mai, hay chuẩn bị hạ độc trong rượu? Giang Tiểu Lâu giọng điệu hời hợt. Gương mặt Diêu San hô trắng bệch, đôi mắt tỏ vẻ đáng thương. Tỷ là có ý gì? Không lẽ nghi ngờ muội? Gương mặt ôn nhu đáng yêu như vậy, lại có tâm địa vô cùng độc ác, đã nói rõ ràng như thế, nàng vẫn đến chết không thừa nhận, quả thật là đê tiện vô sỉ. Ngươi không cần diễn trước mặt ta, không cần thiết nữa đâu. Giang Tiểu Lâu con ngươi sâu thẳm. Muội hoàn toàn không hiểu tỷ đang nói cái gì, nếu không có ta che chở, ngươi đã sớm bị đuổi ra ngoài, ta không ngờ ngươi lại là kẻ lấy oán báo ân, quả thật là không có liêm sỉ. Ánh mắt của Giang Tiểu Lâu vô cùng chế giễu, chỉ trào phúng nhìn nàng. Bách hợp ngã nhào trên đất, nước mắt đầy mặt. Tiểu thư, không xong rồi. Nàng còn chưa nói hết, một vị tướng cầm kiếm dẫn quân xông vào, chỉ vào Diêu San hô. Bắt lấy à? Đối phương hoàn toàn không cho nàng cơ hội nghi vấn, xông lên áp lấy Diêu San hô, mặc kệ nàng ta giãy giụa xin tha. Toàn bộ quốc sắc thiên hương đã rối loạn, các cô nương hoảng hốt nhìn bà chủ Kim Ngọc và Diêu San hô bị thiên sách quân vây bắt. Diêu San hô đỏ cả mắt, nàng không hiểu tại sao lại bị bắt, hoàn toàn không biết mình đã phạm tội gì. Nàng dùng sức thoát khỏi tay binh sĩ, ngã gục dưới chân Vương Hạc, đôi mắt quyến rũ ngập tràn nước mắt. Kim Ngọc đột nhiên la lớn, nhất định là Đào Yêu, là con tiện nhân đó, nhất định là ả động tay động chân, đắc tội với đốc công.
Lý Tuyết Ngưng giật mình nhìn Giang Tiểu Lâu, nhưng thần sắc nàng bình tĩnh, không hề dao động, như đã dự liệu từ lâu. Sẽ không có ai tin tưởng bọn họ. Đôi mắt đen thẫm của Giang Tiểu Lâu hiện lên tia lạnh lẽo. Kim Ngọc và Diêu San Hô đều là người thông minh, nhưng sự thông minh đó không dùng vào việc đàng hoàng. Kim Ngọc ỷ vào việc có chỗ chống lưng, tự cho mình là đúng. Còn Diêu San Hô lại dựa vào gương mặt điềm đạm đáng yêu, nghĩ mình có thể thao túng được tất cả. Chỉ cần Giang Tiểu Lâu thủ thế chờ đợi, mạnh mẽ ra một đòn, các nàng sẽ thua đến mức rối loạn, không còn cơ hội chờ mình. Diêu San Hô dùng tay che mặt gào khóc, thanh âm tan nát cõi lòng, ánh mắt như tro tàn, chỉ mới một khắc đã từ thiên đường ngã xuống địa ngục, bị đánh cho hiện nguyên hình. Rõ ràng bức họa kia đã được các nàng kiểm tra từ trên xuống dưới, từ trong ra ngoài, rốt cuộc đã xảy ra sai sót ở đâu? Nàng gào thét, nắm chặt lấy giày của Vương Hạc, liều mạng cầu xin. Cứu ta với! Vương Hạc muốn ngăn cản, nhưng Thẩm Trường An và Ngô Tử Đô kịp thời cản lại hắn. Vô duyên vô cớ trêu chọc Thiên Sách Quân vì một nữ tử thanh lâu, không đáng. Kim Ngọc và Diêu San Hô đều nghĩ sẽ có cơ hội tố giác, nhưng không hề có ai đến thẩm vấn. Quyền Hải trực tiếp giam các nàng vào ngục. Đương nhiên, Thiên Sách Quân sẽ không vô duyên vô cớ bắt người. Quyền Đốc Công đưa ra chứng cứ rất đầy đủ. Có rất nhiều người kiện cáo Quốc Sắc Thiên Hương công khai bắt cóc nữ tử. Sau khi Kim Ngọc chiếm được những cô gái này, liền ép buộc các nàng tiếp khách, nếu không nghe lời sẽ hành hạ tra tấn các nàng đến chết. Lý Tuyết Ngưng đầy vẻ hoài nghi, Quyền Hải không phải hoạn quan nêu cao chính nghĩa, hắn bắt Kim Ngọc nhất định vì bức tranh hoa lan, nhưng ta đã nhìn thấy bức tranh đó, rốt cuộc muội đã hạ thù như thế nào? Bức tranh hoa lan thơm ngát trong hội thường hoa, lại có mùi nước tiểu, hắn bị Dương các lão cười nhạo trước mặt bao người, làm sao có thể buông tha? Làm sao muội có cơ hội đánh cháo bức họa đó? Lý Tuyết Ngưng ngạc nhiên vô cùng. Không cần đổi, bởi vì vẫn là bức họa đó, lúc pha màu thêm vào chút nước tiểu, sau khi vẽ xong lại nhỏ lên chút dầu thơm. Mấy ngày đầu dĩ nhiên là mùi hương thơm ngát, càng về sau mùi nước tiểu càng rõ. Quyền Đốc Công tại sao lại không phát hiện ra? Bởi vì trong lòng hắn đắc ý, thường thường ngắm nhìn bức họa đó, mỗi ngày tiếp xúc hắn đã quen với mùi thối, ai dám nói với thái giám một chữ thối. Bút pháp của hai bức họa này hoàn toàn bất đồng, bức tranh của Đốc Công lại cao hơn một bậc, hắn nhất định sẽ mời Dương các lão đến. Những người khác đều không dám nói, nhưng Dương các lão thì không, ông nhất định sẽ cười nhạo hắn. Giang Tiểu Lâu con mắt trong suốt, lấp lánh như sương mùa hạ. Muội không sợ Kim Ngọc và Diêu San Hô nói ra tất cả? Lý Tuyết Ngưng quả thật không thể tin nổi vào mắt mình. Sợ, dĩ nhiên là sợ, nhưng ta phải đánh cược một lần. Quyền Đốc Công không phải nam nhân, lòng dạ của hắn vô cùng hẹp hòi. Bị chê cười làm sao chịu cho người ta cơ hội giải thích, chỉ sợ hai người kia chưa kịp lên tiếng, đã bị băm thành 8 mảnh. Không phải lỗ tai của nàng có vấn đề, chính là Giang Tiểu Lâu thật sự điên rồi. Dám động tay động chân lên bức họa, lại từng bước tính toán lòng người. Chủ ý điên cuồng to gan như vậy nàng cũng nghĩ ra được. Lý Tuyết Ngưng toát hết cả mồ hôi. Thu dọn đồ đạc rời đi thôi, nơi này đã tan đàn xẻ nghé. Lý Tuyết Ngưng sững sờ, người như ta còn có thể đi đâu? Giang Tiểu Lâu ung dung, ta đã mua một tòa nông trang. Muội đã sớm chuẩn bị cho hôm nay. Đúng vậy. Sau 1 canh giờ, Quốc Sắc Thiên Hương nhận được 2 mảnh chiếu cuộn tròn, thi thể Kim Ngọc dính đầy đất cát, đinh sắt cắm vào đầu, tình trạng vô cùng thê thảm. Mà Diêu San Hô chỉ còn một tấm da mỏng, không thấy máu thịt, có thể thấy được lúc hành hình thống khổ đến cỡ nào. Thiên Sách Quân có một bộ toàn hình, Quyền Hải lại là một tên hoạn quan biến thái. Phàm là người làm trái ý hắn, đều phải nhận hết cực hình bên trong nhà ngục, mà hắn dường như rất hận Diêu San Hô, đích thân tạo ra cái chết đặc biệt cho nàng. Đốc Công đúng là nhân tài đương đại, mỹ nhân cười chỉ được ghi chép trong sách cổ, sớm đã thất truyền từ lâu. Nói hắn tàn nhẫn, lúc các nàng hại người không tàn nhẫn sao? Giang Tiểu Lâu từ lồng ngực lấy ra một túi gấm. Xe ngựa ta đã thuê sẵn, ở nông trang cái gì cũng có. Tiểu Điệp đã chờ sẵn ở đó, các người có thể hỗ trợ lẫn nhau. Giang Tiểu Lâu thật là một kỳ nhân, đối với kẻ thù thì vô cùng độc ác, nhưng đối với nàng thì lại vô cùng tốt. Được, ta lập tức thu dọn, chúng ta sẽ cùng đi. Ta không đi, bởi vì vẫn còn một người nữa. Trong lòng Lý Tuyết Ngưng gợn lên một tia thương tiếc, oán khí của Giang Tiểu Lâu rất nặng, ở bên cạnh cô gái có tâm cơ sâu như vậy, nhưng Lý Tuyết Ngưng lại không sợ hãi chút nào. Ta không biết muội còn phải đối phó ai, nhưng ta biết còn ở lại đây sẽ vô cùng nguy hiểm. Theo ta rời khỏi có được không? Nếu Kim Ngọc đã chết rồi, muội có thể bắt đầu lại từ đầu. Lý Tuyết Ngưng không nhịn được khuyên bảo. Đáy mắt Giang Tiểu Lâu lộ ra tia lạnh lẽo. Ông trời trừ lại cái mạng này cho ta, lẽ ra phải biết quý trọng. Đáng tiếc, bất kể được làm lại bao nhiêu lần, những thương tổn đó vĩnh viễn vẫn ở đây. Nàng chì vào trái tim mình. Cừu hận sẽ làm muội lạc lối. Tiểu Lâu,
Nếu muội coi ta là bằng hữu thì hãy nghe lời ta khuyên nhủ, cao chạy xa bay khỏi nơi này. Ly Tuyết Ngưng không muốn nàng rơi vào nguy hiểm. Cao chạy xa bay? Tỷ hy vọng ta giống như tỷ, trốn ở một góc liếm láp vết thương của mình hay sao? Ta biết tỷ là người tốt, nhưng ta lại không yêu thích tỷ. Nếu như không phải ban đầu tỷ đã cứu ta thậm chí sẽ không nhìn tỷ thêm một chút. Tỷ từng có dung mạo mỹ lệ và tư thái khuynh thành, nhưng giờ đây tỷ còn lại cái gì? Gầy gò bệnh tật, không thể nhận ra mình trong gương. Còn hài tử của tỷ thì sao? Chỉ vì Kim Ngọc đã chết, cho nên bệnh của tỷ sẽ lành lại, cuộc đời tỷ có thể làm lại từ đầu, hài tử có thể sống lại sao? Cho dù kẻ trù mưu hại tỷ vẫn đang còn sung sướng tiêu dao, tỷ vẫn hy vọng được ngày mai tươi sáng đang chờ đợi sao? Lời nói dường như gai nhọn, sắc bén mà lạnh lùng. Hài tử đã chết rồi. Ly Tuyết Ngưng run rẩy. Nếu tỷ cho rằng rời khỏi quốc sắc thiên hương là có được hạnh phúc thì quả thật quá ngây thơ rồi. Thế gian này, hạnh phúc của kẻ mạnh mãi mãi được xây dựng trên sự bất hạnh của những kẻ yếu. Giang Tiểu Lâu xoay người, không muốn nói thêm một lời nào nữa. Đạo bất đồng khó lòng hợp tác. Nàng không biết tha thứ, càng không tin sống hạnh phúc mới là cách trả thù tốt nhất. Đó chỉ là lời nói dối của kẻ yếu tự lừa gạt mình mà thôi. Nàng phải đoạt lại tất cả những gì thuộc về mình, lấy lại được tôn nghiêm, trốn vào mai rùa liếm láp vết thương, cầu mong sự thương tiếc. Giang Tiểu Lâu nàng sẽ không có, mãi mãi không có. Không chỉ Tần gia, còn có Tử Y Hầu, nàng sắp sửa đối đầu với cả trung tâm quyền lực của một quốc gia. Giang Tiểu Lâu trở lại phòng, chuẩn bị thuốc tắm khôi phục dung mạo. Ngâm mình trong nước ấm, trong đầu nàng hiện lên tình trạng tử vong của Kim Ngọc và Diêu San Hô. Một người, hai người, ba người, từng giọt nước óng ánh nhỏ xuống gương mặt trắng nõn của nàng. Cừu nhân, nàng khẽ mỉm cười, chậm rãi bước ra từ bồn tắm. Trên làn da tinh tế như sứ của nàng, đầy dãy vết sẹo uốn lượn trên da thịt.